Cái dĩa mực chiên xù của mình nè các bạn. Các bạn thấy đẹp ha. Rất là bắt mắt luôn. Giờ để mình ăn coi như thế nào ha. Với lại mình chấm cái chén nước chấm tương ớt nè các bạn. Nè, các bạn thấy bắt mắt không? Như bây giờ cái vỏ ở ngoài thì các bạn cái vỏ ở ngoài thì nó giòn ha. Cái phần củ hành ở bên trong á thì nó chín mềm ngọt nha các bạn. Chín mềm nhưng cái củ hành của mình nó vẫn có còn cái độ giòn nha các bạn. Rất là lạ miệng các bạn. Giờ các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món là mực chiên xù nha các bạn ha. Nhưng mà nguyên liệu của mình thì từ cái củ hành này nè các bạn nha. Đó. Rồi bây giờ trước tiên thì mình sẽ có một cái củ hành nữa ha. Củ hành lớn này nè các bạn. Rồi tiếp theo thì mình sẽ có là cái này là 30g bột nha các bạn. Bạn dùng 30g bột chiên giòn ha. Và đây là 30g bột chiên xù. Gia vị thì không có cái gì khác ngoài muối nha các bạn. Mình sẽ dùng nửa muỗng cà phê muối ha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu làm thôi các bạn ơi. Rồi bây giờ mình sẽ cắt cái củ hành này ra nha các bạn. Các bạn cắt nó khoảng 1cm ha. Rồi, các bạn cắt cho nó ra được như thế này hết ha. Thì mình sẽ bắt đầu từ từ mình sẽ tét nó ra nha các bạn. Nè, mình sẽ tét nó ra như thế này nè. Thành những miếng ống ống vậy nè các bạn. Các bạn tét ra cho nó đến hết những cái khoanh tròn này ha. Đó. Mình tét nó ra vậy nè các bạn. Một hồi cái mình đem mình nhúng bột ha. Mình chiên lên. Rồi bây giờ mình đã làm tét cái được cái dĩa nè các bạn. Cái phần nhỏ nhỏ này ha. Thì mình sẽ để nó lại nha các bạn. Mình sẽ không làm cái phần này. Giờ mình sẽ dùng cái dĩa này để mình quậy bột để mình chiên nó nha các bạn. Mình sẽ cho vào đây một chén bột hết ha. Giờ đây mình sẽ sử dụng 1/4 của muỗng cà phê muối thôi nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cho nước vào đây. Các bạn cho vừa nước thôi ha, để mình quậy cho nó bột coi nó vừa chưa ha. Nếu vừa thì mình khỏi cho thêm, còn chưa thì mình hãy cho thêm nha các bạn. Để mình đổ nhiều quá thì bột mình nó sẽ bị lỏng ha.
Giờ cái bột mình đã quậy cho nó mịn ra nè các bạn ha, nhưng mà nó còn hơi đặc các bạn, mình sẽ cho xíu thêm một ít nước đó ha. Rồi giờ cái phần bột của mình nó hơi lỏng gì là được rồi nè các bạn ha. Rồi cái phần bột mình thì đã quậy xong, bây giờ cái phần bột chiên giò ở xù này ha, mình sẽ cho nó ra ngoài dĩa luôn nè các bạn, để một lát nữa mình nhúng cho nó dễ ha. Rồi bây giờ mình sẽ đi bắt cái chảo dầu lên đặng mình chiên nha các bạn. Rồi bây giờ mình bắt cái chảo lên trên bếp cho nóng ha, để mình chế dầu vô nha các bạn. Mình chiên cái này thì các bạn cho hơi nhiều dầu nha. Mình chiên nhiều dầu quá thì cái phần đồ của mình chiên á nó sẽ rất là mau giòn ha, mà nó không hao dầu nữa các bạn. Rồi dầu mình cho nóng ha. Rồi bây giờ cái chảo dầu của mình nó nóng rồi ha, bắt đầu mình sẽ chiên, mình thả nó vô nha các bạn. Nè, mình nhúng cái củ hành này mình cho vô bột ha, xong cái mình nhúng nó qua bên cái này nè các bạn nè, mình nhúng nó qua bột chiên xù ha, rồi mình để lên chảo mình chiên nha các bạn. Các bạn chiên cho nó vừa vàng tới thì mình sẽ vớt nó ra nha, tại vì củ hành mình cũng có thể ăn sống được á, cho nên các bạn chiên vừa tới thì mình vớt nó ra được rồi đó các bạn. Rồi đó các bạn, mình chiên cái này nữa là xong rồi đó các bạn. Nè, các bạn thấy hấp dẫn không? Đó, mình chiên được một dĩa luôn. Cái này mình chiên nó rất là mau nha các bạn. Nè, mình chiên mới đây xong rồi nè. Rồi đó, nó vàng nè các bạn thấy không? Đây là cái dĩa mực mình chiên xù đó các bạn. Đó. Các bạn thấy hấp dẫn ha. Giờ mình ăn thử coi nó như thế nào nha các bạn. Rồi bây giờ cái dĩa bột chiên xù của mình nè các bạn ha, dĩa mực chiên xù nè. Bây giờ dĩa mực chiên xù của mình nó đã hoàn thành. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ha.